Khi 3-0 không chờ là một chiến thắng, có những trận đấu được quyết định bằng một khoảnh khắc xuất thần, nhưng cũng có những trận đấu mà kết quả đã được định hình từ rất lâu trước khi bàn thắng đầu tiên xuất hiện. Chiến thắng 3-0 của đội tuyển Việt Nam trước Indonesia thuộc về nhóm thứ hai. 3 bàn thắng chỉ là phần nổi của một câu chuyện lớn hơn. Bởi nếu chỉ nhìn vào bảng tỷ số, chúng ta có thể nghĩ rằng Việt Nam đã thắng nhờ khả năng tận dụng cơ hội. Nhưng nếu nhìn sâu hơn vào cách đội bóng vận hành, một bức tranh hoàn toàn khác xuất hiện. Đó là câu chuyện về cự ly đội hình, về pressing theo khu vực, về những bước chạy không bóng, và quan trọng nhất là sự thay đổi trong tư duy chơi bóng. Vậy điều gì thực sự giúp đội tuyển Việt Nam kiểm soát được Indonesia? Tại sao một đối thủ luôn nổi tiếng với cường độ thi đấu cao lại không thể phát huy tối đa sức mạnh? Và vì sao những khoảng trống tưởng như rất nhỏ trên sân lại trở thành chìa khóa mở ra chiến thắng 3-0? Hôm nay, Skyview Football sẽ không chỉ nhìn vào những bàn thắng, chúng ta sẽ đi vào bên trong hệ thống chiến thuật. Để tìm ra 5 chìa khóa của tư duy chơi bóng hiện đại đang giúp đội tuyển Việt Nam tiến lên một bước mới. Quy luật phòng ngự, nền móng của mỗi chiến thắng. Trong bóng đá hiện đại, phòng ngự không bắt đầu khi hậu vệ chạm bóng. Phòng ngự bắt đầu từ cách cả đội đứng trên sân. Đây chính là điểm đầu tiên rất đáng chú ý trong cách đội tuyển Việt Nam đối phó với Indonesia. Không phải lúc nào các cầu thủ cũng lao lên tranh bóng. Không phải lúc nào cũng pressing với tốc độ cao. Thay vào đó, đội tuyển Việt Nam ưu tiên giữ cấu trúc, cự ly giữa các tuyến được duy trì tương đối chặt, khoảng cách theo chiều ngang được thu hẹp, khoảng cách giữa hàng phòng ngự và tuyến tiền vệ cũng được kiểm soát. Điều này nghe có vẻ đơn giản, nhưng thực tế, đây lại là một trong những yêu cầu khó nhất của bóng đá đỉnh cao. Bởi chỉ cần một cầu thủ dâng lên quá sớm, một cầu thủ khác đứng thấp hơn vài mét, hoặc một khoảng trống xuất hiện giữa tiền vệ và hậu vệ, toàn bộ hệ thống có thể bị kéo giãn. Và khi hệ thống bị kéo giãn, đối thủ không cần quá nhiều đường chuyền để tạo ra nguy hiểm, chỉ một đường chuyền xuyên tuyến có thể phá vỡ cả cấu trúc phòng ngự. Đó chính là điều Việt Nam cần tránh trước Indonesia. Indonesia có những cầu thủ giàu tốc độ, họ có khả năng khai thác khoảng trống phía sau hàng phòng ngự. Vì vậy, nếu Việt Nam chơi một trận đấu quá mở, đội bóng sẽ tự đưa mình vào cuộc đua tốc độ mà đối thủ mong muốn. Nhưng Việt Nam đã không lựa chọn cách đó. Thay vào đó, đội tuyển chủ động thu hẹp không gian, buộc Indonesia phải chơi bóng ở những khu vực ít nguy hiểm hơn. Và đây là một khác biệt rất lớn giữa đuổi theo trái bóng và kiểm soát không gian. Một đội bóng non kinh nghiệm thường nghĩ rằng muốn phòng ngự tốt thì phải lấy lại bóng càng nhanh càng tốt. Nhưng bóng đá hiện đại lại đặt ra một câu hỏi khác. Lấy lại bóng ở đâu mới quan trọng? Nếu cướp bóng ở khu vực giữa sân nhưng đội hình đang mất cân bằng, bạn có thể giành lại bóng, nhưng đồng thời cũng mở ra một khoảng trống phía sau. Ngược lại, nếu bạn kiên nhẫn giữ cấu trúc, bạn có thể khiến đối phương tự đưa bóng vào đúng nơi mình muốn. Đó chính là nền tảng của pressing theo khu vực. Pressing không phải là chạy nhiều, mà là chạy đúng lúc. Một trong những hiểu lầm phổ biến nhất về pressing là cầu thủ phải liên tục lao vào đối phương. Không, pressing hiện đại hiệu quả không nằm ở việc chạy nhiều nhất, nó nằm ở việc chọn đúng thời điểm để tăng tốc. Đó là khái niệm về pressing trigger, hay có thể hiểu đơn giản là tín hiệu kích hoạt. Không khi đối phương nhận bóng quay lưng, khi đường chuyền đi vào biên. Khi cầu thủ nhận bóng ở tư thế khó, hoặc khi đường chuyền của đối thủ trở nên chậm và dễ đoán. Đó có thể là thời điểm cả hệ thống đồng loạt tăng tốc. Và đây chính là điểm đáng chú ý. Một cầu thủ áp sát chưa chắc tạo ra pressing. Nhưng khi 3 hoặc 4 cầu thủ cùng điều chỉnh vị trí theo một tín hiệu, đó mới là pressing có tổ chức. Mục tiêu không nhất thiết là cướp bóng ngay lập tức. Mục tiêu có thể đơn giản hơn, là khiến đối thủ chỉ còn một hướng chuyển, và khi mọi lựa chọn đã bị thu hẹp, sai lầm bắt đầu xuất hiện. Hãy tưởng tượng Indonesia đang triển khai bóng từ tuyến dưới. Nếu Việt Nam lao lên đồng loạt mà không có cấu trúc, Indonesia có thể vượt qua lớp pressing đầu tiên. Nhưng nếu Việt Nam khóa các đường chuyền nguy hiểm, đối thủ sẽ bị đẩy sang một khu vực mà Việt Nam đã chuẩn bị sẵn. Khi đó, pressing không còn là hành động cá nhân. Nó trở thành một cái bẫy. Và khi chiếc bẫy đóng lại, một đường chuyền thiếu chính xác có thể biến thành cơ hội phản công. Đây là nơi tư duy chiến thuật bắt đầu tạo ra khác biệt. Khi không gian quan trọng hơn trái bóng, có một chi tiết mà khán giả truyền hình rất dễ bỏ qua. Đó là cầu thủ phòng ngự không nhất thiết phải chạy về phía trái bóng. Đôi khi họ chỉ cần chạy để đóng một khoảng trống, một tiền vệ dịch sang trái. Không phải vì bóng đang ở đó, mà bởi nếu không dịch chuyển, một cầu thủ Indonesia có thể nhận bóng trong khoảng trống phía sau, một trung vệ bước lên vài mét.
không nhất thiết để tranh bóng, mà để thu hẹp khoảng cách giữa các tuyến. Một cầu thủ chạy cánh lùi xuống, không chỉ để hỗ trợ hậu vệ, mà để ngăn đối thủ tạo ra tình huống 2 đánh 1. Đây chính là thứ bóng đá hiện đại gọi là kiểm soát không gian. Và khi đội tuyển Việt Nam làm tốt điều này, Indonesia gặp một vấn đề rất lớn. Họ vẫn có bóng, nhưng không có đủ không gian để phát triển tình huống. Họ vẫn có cầu thủ, nhưng không có đủ thời gian để đưa những cầu thủ ấy vào vị trí thuận lợi. Đây là một dạng kiểm soát trận đấu rất khác. Không nhất thiết phải cầm bóng vượt trội, không nhất thiết phải tấn công liên tục, nhưng khiến đối thủ cảm thấy mỗi đường chuyền đều khó hơn bình thường. Đó là lúc chúng ta có thể nhìn lại tỷ số 3-0 bằng một góc nhìn khác. 3 bàn thắng không xuất hiện độc lập. Chúng được xây dựng từ hàng chục quyết định nhỏ trước đó. Một bước chạy, một lần dịch chuyển, một khoảng cách được giữ đúng, một pha áp sát đúng thời điểm, một đường chuyền bị ép sang hướng ít nguy hiểm, và cuối cùng, một khoảnh khắc chuyển đổi trạng thái được khai thác. Đó là bóng đá hiện đại. Không phải một khoảnh khắc duy nhất quyết định trận đấu, mà là hàng trăm quyết định nhỏ được kết nối thành một hệ thống lớn. Nhưng phòng ngự chỉ là nửa câu chuyện. Nếu chỉ phòng ngự tốt, Việt Nam chưa chắc đã thắng 3-0. Bởi bóng đá không trao chiến thắng cho đội chỉ biết đóng cửa. Muốn đánh bại một đối thủ mạnh, bạn phải biết biến sự ổn định trong phòng ngự thành cơ hội tấn công. Và đây chính là bước chuyển tiếp quan trọng nhất. Khi Việt Nam đoạt được bóng, điều gì xảy ra trong 3 đến 5 giây đầu tiên? Ai chạy? Ai giữ vị trí? Ai kéo người? Ai đưa bóng về phía trước? Và quan trọng nhất, ai chấp nhận không chạm bóng để người khác có khoảng trống? Câu trả lời nằm ở phần tiếp theo. Bởi nếu pressing là nghệ thuật khiến đối thủ mất quyền kiểm soát, thì di chuyển không bóng chính là nghệ thuật biến sự hỗn loạn của đối thủ thành cơ hội ghi bàn. Và có một nghịch lý rất thú vị. Trong nhiều tình huống tấn công của Việt Nam, cầu thủ nguy hiểm nhất có thể không phải là người chạm bóng, mà là người không chạm bóng, nhưng khiến cả hàng phòng ngự Indonesia phải thay đổi vị trí. Đó mới là lớp chiến thuật mà khán giả cần nhìn thấy. Và đó cũng chính là chìa khóa thứ 3. Sẽ được Skyview Football giải mã trong phần 2. Nếu phần 1 cho chúng ta thấy cách đội tuyển Việt Nam kiểm soát không gian khi không có bóng, thì bây giờ hãy nhìn trận đấu từ một góc độ hoàn toàn khác. Điều gì xảy ra khi Việt Nam có bóng? Bởi một hệ thống chiến thuật hiện đại không chỉ được đánh giá bằng cách đội bóng phòng ngự, nó còn được đánh giá bằng khả năng tạo ra khoảng trống khi đối phương đã tổ chức phòng ngự. Và đây chính là nơi xuất hiện một trong những vũ khí tinh tế nhất của bóng đá hiện đại. Di chuyển không bóng. Nghe có vẻ đơn giản, một cầu thủ chạy, một cầu thủ khác chuyền. Nhưng trên thực tế, giữa hai hành động ấy là cả một cuộc đấu trí. Người cầm bóng đang nhìn thấy một cầu thủ, nhưng người quan sát chiến thuật phải nhìn thấy những cầu thủ mà người cầm bóng chưa thể nhìn thấy. Đó có thể là một tiền đạo đang kéo trung vệ ra khỏi vị trí, một cầu thủ chạy biên đang giữ hậu vệ ở sát đường biên, một tiền vệ âm thầm tiến vào khoảng trống phía sau tuyến đầu tiên, và chỉ trong vài giây, cả cấu trúc phòng ngự của đối phương có thể bị thay đổi. Chìa khóa thứ 3, chạy không bóng để kéo gian hệ thống. Hãy thử tưởng tượng hàng phòng ngự Indonesia đang đứng thành một khối. 4 hậu vệ giữ khoảng cách, các tiền vệ phía trước tạo thành lớp bảo vệ thứ hai. Nếu Việt Nam chỉ đưa bóng thẳng vào trung lộ, Indonesia có thể giữ cấu trúc. Nhưng khi một cầu thủ Việt Nam bắt đầu chạy chéo, mọi thứ thay đổi. Trung vệ phải suy nghĩ có nên đi theo hay giữ vị trí. Nếu đi theo, khoảng trống phía sau xuất hiện. Nếu không đi theo, cầu thủ Việt Nam có thể nhận bóng ở khu vực nguy hiểm. Đây chính là bài toán 2 lựa chọn mà một đường chạy không bóng có thể tạo ra. Và đôi khi, mục tiêu của đường chạy đó không phải để nhận bóng. Mục tiêu là khiến hậu vệ đối phương rời khỏi vị trí mà họ vốn đang muốn giữ. Đây là một trong những khác biệt lớn giữa bóng đá đơn thuần và bóng đá có tổ chức. Cầu thủ không chỉ chạy để tìm bóng, cầu thủ chạy để thay đổi quyết định của đối thủ. Hãy chú ý đến khu vực giữa trung lộ và biên. Đó là khoảng không thường được gọi là half space. Một khu vực không quá rộng, nhưng cực kỳ quan trọng, nếu cầu thủ Việt Nam có thể nhận bóng ở đó trong tư thế quay mặt về phía khung thành. Hàng phòng ngự Indonesia sẽ phải đối diện với nhiều lựa chọn cùng lúc. Hậu vệ biên có thể phải bó vào, trung vệ có thể phải bước ra, tiền vệ đối phương có thể phải lùi xuống, và chỉ một lần điều chỉnh sai, một khoảng trống khác sẽ xuất hiện. Đó là lý do tại sao một pha tấn công hiệu quả đôi khi bắt đầu từ một cầu thủ hoàn toàn không chạm bóng. Anh ta chạy, hậu vệ đi theo, một khoảng trống mở ra, đồng đội tiến vào, bóng được truyền đến và khán giả chỉ nhìn thấy đường truyền cuối cùng. Nhưng phía sau đường truyền đó là một chuỗi hành động được tính toán từ trước.
Nghệ thuật kéo người. Có một câu hỏi rất đáng đặt ra. Nếu cầu thủ không chạm bóng, vậy anh ta có thực sự tham gia vào pha tấn công hay không? Câu trả lời là có. Thậm chí trong một số tình huống, cầu thủ không chạm bóng lại là người quyết định thành công của cả pha bóng. Bởi một hậu vệ không chỉ nhìn vào trái bóng, họ còn phải quan sát người mà mình đang chịu trách nhiệm. Và đây chính là lúc tâm lý bắt đầu can thiệp vào chiến thuật. Một tiền đạo chạy về phía sau hàng thủ, trung vệ nhìn theo. Cùng lúc đó, một tiền vệ Việt Nam tiến vào khoảng trống phía trước. Trung vệ phải lựa chọn, theo tiền đạo, hay giữ khu vực. Chỉ cần chậm một nhịp, khoảng trống xuất hiện, bóng được đưa vào, và thế là hệ thống phòng ngự bị phá vỡ. Không cần một pha dê bóng ngoạn mục, không cần một cú sút từ khoảng cách 30 mét, chỉ cần một quyết định sai của đối phương. Đây chính là thứ làm nên sự khác biệt của một đội bóng có tư duy chiến thuật. Họ không cố đánh bại từng hậu vệ bằng kỹ thuật cá nhân. Họ tìm cách khiến cả hệ thống phòng ngự tự tạo ra điểm yếu. Chìa khóa thứ tư, nghệ thuật không chạm bóng. Và đây có lẽ là điều khó nhất đối với một cầu thủ. Chấp nhận không được nhìn thấy. Một cầu thủ trẻ thường muốn có bóng, muốn chạm bóng, muốn kiến tạo, muốn ghi bàn, muốn trở thành người được nhắc đến sau trận đấu. Nhưng trong bóng đá đỉnh cao, có những lúc đóng góp lớn nhất lại đến từ việc bạn không làm điều gì nổi bật. Bạn đứng đúng chỗ, bạn kéo một hậu vệ, bạn mở một hành lang, bạn giữ khoảng cách, bạn không đòi bóng. Và rồi, một đồng đội khác xuất hiện đúng thời điểm. Đó là tư duy vì tập thể, và nó đòi hỏi sự trưởng thành. Bởi cầu thủ phải hiểu rằng một pha bóng thành công không nhất thiết phải có tên mình trong đó. Đây cũng là điểm rất đáng chú ý khi đánh giá sự tiến bộ của đội tuyển Việt Nam. Nếu một cầu thủ liên tục bỏ vị trí để tìm bóng, cấu trúc sẽ nhanh chóng bị phá vỡ. Nhưng nếu mỗi người hiểu rõ nhiệm vụ của mình, đội bóng có thể tạo ra những tam giác chuyền bóng, những đường chạy chéo, những pha đổi vị trí, những khoảng trống liên tục xuất hiện rồi biến mất. Đó là một hệ thống sống không đứng yên, không phụ thuộc vào một cá nhân duy nhất. Và điều quan trọng nhất, sự kiên nhẫn. Có những pha tấn công không cần kết thúc ngay bằng một cú sút. Có những lúc cần chuyền thêm một nhịp, kéo đối thủ sang trái, rồi đưa bóng sang phải. Có lúc phải lùi lại, có lúc phải giữ bóng, có lúc phải chờ đồng đội chạy vào đúng vị trí. Đây không phải bóng đá chậm, đây là bóng đá có mục đích. Một đội bóng thiếu kiên nhẫn thường cố đưa bóng vào khu vực nguy hiểm quá sớm. Khi đó, hàng phòng ngự đối phương vẫn còn nguyên cấu trúc. Nhưng một đội bóng biết kiên nhẫn sẽ làm điều ngược lại. Họ kéo đối thủ ra khỏi vị trí, buộc đối phương phải di chuyển, buộc họ phải lựa chọn và chờ đến đúng thời điểm mới tung ra đường chuyển quyết định. Từ phòng ngự đến tấn công, một hệ thống liên hoàn. Bây giờ hãy kết nối hai phần của câu chuyện. Ở phần đầu, Việt Nam thu hẹp không gian khi phòng ngự. Ở phần này, Việt Nam tìm cách mở không gian khi tấn công. Nghe như hai nhiệm vụ trái ngược. Nhưng thực tế, chúng lại có cùng một nguyên lý. Kiểm soát không gian. Khi không có bóng, Việt Nam muốn đối thủ không có khoảng trống. Khi có bóng, Việt Nam muốn tạo ra khoảng trống. Đó chính là bản chất của bóng đá hiện đại. Và khi hai nguyên lý này được kết nối, một điều rất quan trọng xảy ra. Đội bóng không còn chơi theo kiểu phòng ngự rồi mới tấn công, mà bắt đầu chơi theo một chuỗi liên tục. Phòng ngự, đoạt bóng, chuyển trạng thái, tấn công, mất bóng và lập tức tổ chức lại. Đây là tư duy chuyển đổi trạng thái và nó sẽ dẫn chúng ta đến chìa khóa cuối cùng. Một trong những khoảnh khắc có thể quyết định toàn bộ trận đấu. Bởi khi một đội vừa mất bóng, họ chưa kịp trở về vị trí. Khi một đội vừa giành lại bóng, đối thủ cũng chưa kịp tổ chức lại. Chính trong khoảng thời gian ngắn ngủi đó, những cơ hội nguy hiểm nhất thường xuất hiện. Vậy đội tuyển Việt Nam đã làm gì sau khoảnh khắc giành lại bóng? Tại sao chỉ một vài giây có thể biến một pha phòng ngự thành một cơ hội ghi bàn? Và liệu 3-0 có phải là kết quả của một hệ thống chuyển đổi trạng thái được chuẩn bị kỹ lưỡng? Đó sẽ là câu chuyện của phần 3, nơi chúng ta đi sâu vào chìa khóa cuối cùng, chuyển đổi trạng thái thần tốc, biến khoảnh khắc hỗn loạn của Indonesia thành cơ hội kết liễu trận đấu. Khoảnh khắc quyết định khi Việt Nam biến vài giây thành lợi thế. Một trận đấu bóng đá kéo dài 90 phút, nhưng đôi khi số phận của cả trận đấu lại được quyết định trong vài giây. Không phải vài phút, không phải vài chục pha bóng, mà chỉ là khoảnh khắc. Một đội vừa giành lại quyền kiểm soát bóng, đối thủ chưa kịp lùi về, hàng tiền vệ chưa kịp tái lập cự ly, hậu vệ chưa kịp nhìn thấy người mà mình phải theo kèm. Và chính lúc đó, cánh cửa mở ra. Trong bóng đá hiện đại, đó được gọi là chuyển đổi trạng thái. Một đội bóng vừa phòng ngự, chuyển sang tấn công. Một đội bóng vừa tấn công, bị mất bóng và lập tức phải phòng ngự.
Hai khoảnh khắc này diễn ra liên tục trong suốt trận đấu, nhưng đội nào phản ứng nhanh hơn, đội đó thường chiếm được lợi thế. Và trước Indonesia, đây chính là một trong những điểm đáng chú ý nhất trong cách đội tuyển Việt Nam vận hành. Chìa khóa thứ 5, tư duy tiến về phía trước. Hãy hình dung một tình huống rất quen thuộc. Indonesia đang tấn công, Việt Nam tổ chức phòng ngự. Một đường chuyền bị chặn, bóng bật ra. Một cầu thủ Việt Nam giành lại quyền kiểm soát. Đây là thời điểm mà nhiều đội bóng thường lựa chọn chuyền ngang, hoặc chuyền về, hoặc chờ toàn đội dâng lên. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, thời gian không chờ đợi. Trong vài giây đầu tiên sau khi mất bóng, Indonesia có thể đang ở trạng thái mất cân bằng. Một hậu vệ đang dâng cao, một tiền vệ đang đứng phía trước bóng, một cầu thủ chạy cánh chưa kịp lùi về. Nếu Việt Nam đưa bóng về phía trước ngay lập tức, khoảng trống đó có thể trở thành cơ hội. Nhưng nếu Việt Nam chậm lại, Indonesia có thời gian để sửa sai, đội hình trở về, các tuyến khép lại và cơ hội biến mất. Đó là lý do tại sao tư duy forward thinking trở nên quan trọng. Không có nghĩa là cứ giành bóng là phải chuyền dài. Cũng không có nghĩa là tấn công bằng mọi giá. Nó có nghĩa là trong khoảnh khắc đầu tiên sau khi giành bóng, cầu thủ phải nhìn về phía trước khi nhìn về phía sau. Có thể có đường chuyền xuyên tuyến, có thể có cầu thủ đang chạy, có thể có một khoảng trống phía sau hậu vệ. Nếu không có, lúc đó mới cần đưa bóng về vị trí an toàn. Đó là sự khác biệt giữa phản công có tổ chức và chuyền bóng theo bản năng. Năm 3 giây vàng của chuyền trạng thái. Trong bóng đá đỉnh cao, không phải mọi cơ hội đều tồn tại lâu. Có những khoảng trống chỉ xuất hiện trong vài giây. Một cầu thủ Indonesia bước lên pressing. Phía sau anh ta xuất hiện khoảng trống. Một hậu vệ biên dâng cao. Khu vực phía sau trở nên dễ khai thác. Một tiền vệ bị hút về phía bóng. Trung lộ có thể mở ra. Đó là những cánh cửa rất ngắn, và đội bóng giỏi là đội nhận ra chúng trước khi đối thủ kịp đóng lại. Đây là lý do vì sao tốc độ xử lý bóng đôi khi quan trọng hơn tốc độ chạy. Một cầu thủ có thể chạy rất nhanh, nhưng nếu mất 2 hoặc 3 giây để quyết định, khoảng trống đã biến mất. Ngược lại, một cầu thủ không cần chạy quá nhanh, chỉ cần nhìn thấy khoảng trống sớm hơn đối thủ và đưa bóng vào đúng thời điểm. Đó mới là tốc độ thực sự của bóng đá hiện đại, tốc độ tư duy. Và đây là điểm chúng ta cần đặc biệt chú ý khi đánh giá đội tuyển Việt Nam. Sự tiến bộ không chỉ nằm ở việc cầu thủ chạy nhanh hơn, mà nằm ở việc cầu thủ đọc trận đấu nhanh hơn, biết lúc nào phải tăng tốc, biết lúc nào phải giữ bóng, biết lúc nào phải chuyền dọc, biết lúc nào phải đưa bóng sang biên, và quan trọng nhất, biết khi nào đối thủ đang dễ tổn thương nhất. Khi Indonesia chưa kịp trở lại là một Indonesia khác, đây là một nghịch lý rất thú vị. Một đội bóng có thể phòng ngự rất tốt khi đã đứng đúng vị trí, nhưng chính đội bóng đó có thể trở nên mong manh trong khoảnh khắc vừa mất bóng, bởi hệ thống phòng ngự cần thời gian để tái lập. Các cầu thủ phải quay về, các khoảng cách phải được khôi phục. Những người chơi pressing phải trở lại vị trí, và đó chính là khoảng thời gian mà Việt Nam có thể khai thác. Nếu Việt Nam chờ Indonesia ổn định, cơ hội sẽ giảm. Nếu Việt Nam đưa bóng về phía trước đúng lúc, một tình huống tưởng như vô hại có thể lập tức trở thành pha tấn công nguy hiểm. Đây là lý do những pha phản công chất lượng cao thường có một đặc điểm chung: ít chạm bóng, nhưng rất nhiều ý đồ. Một người giành bóng, một người chạy, một người kéo hậu vệ. Một người xuất hiện ở tuyến 2 và bóng được đưa đến đúng người trước khi đối thủ kịp tổ chức lại. Đó không phải là bóng đá hỗn loạn. Ngược lại, nó đòi hỏi mức độ tổ chức rất cao. Bởi nếu một cầu thủ chạy sai thời điểm, khoảng trống không còn. Nếu người chuyền bóng chậm, cơ hội biến mất. Nếu cầu thủ thứ 3 không hiểu ý, tình huống kết thúc. Phản công nhanh vì thế không có nghĩa là chơi vội. Nhanh nhưng phải chính xác. Bóng đá hiện đại không chỉ đo bằng bàn thắng. Đây là lúc chúng ta cần nhìn lại chiến thắng 3-0 bằng một góc nhìn sâu hơn. Một tỷ số lớn thường khiến người ta chú ý đến người ghi bàn. Nhưng phía sau mỗi bàn thắng có thể là một pha thu hồi bóng, một bước chạy không bóng, một lần kéo người, một khoảng trống được tạo ra, một quyết định chuyền bóng đúng thời điểm, và cuối cùng, một cú dứt điểm. Nếu chỉ nhìn vào khoảnh khắc cuối cùng, chúng ta bỏ qua 90% câu chuyện. Đây cũng chính là lý do một đội bóng không thể xây dựng thành công lâu dài chỉ dựa vào những cá nhân có khả năng tạo đột biến. Cá nhân có thể quyết định một trận đấu,
Nhưng hệ thống mới có thể tạo ra sự ổn định. Và nếu đội tuyển Việt Nam muốn tiến xa hơn, đây chính là điều cần tiếp tục phát triển. Không chỉ tìm kiếm những cầu thủ giỏi hơn, mà phải tạo ra những cầu thủ hiểu trận đấu tốt hơn. Từ chơi bóng đến đập bóng. Có một sự khác biệt rất lớn giữa hai khái niệm. Một cầu thủ chơi bóng thường phản ứng với những gì đang xảy ra. Một cầu thủ đọc bóng đã bắt đầu dự đoán điều sẽ xảy ra tiếp theo. Khi đối thủ nhận bóng, anh ta đã nghĩ đến đường chuyền tiếp theo. Khi đồng đội chuẩn bị giành bóng, anh ta đã bắt đầu chạy. Khi đối thủ bước lên, anh ta nhìn thấy khoảng trống phía sau. Đó là cấp độ tư duy mà bóng đá hiện đại đòi hỏi. Và nếu nhìn vào 5 chìa khóa chúng ta vừa phân tích, một bức tranh rất rõ ràng xuất hiện. Thứ nhất, kỷ luật về cự ly đội hình. Thứ hai, pressing theo khu vực và đúng thời điểm. Thứ ba, di chuyển không bóng để kéo giãn hệ thống phòng ngự. Thứ tư, khả năng hy sinh cái tôi để phục vụ cấu trúc. Và thứ năm, chuyển đổi trạng thái nhanh nhưng có tính toán. 5 yếu tố này không tồn tại độc lập, chúng kết nối với nhau. Phòng ngự tốt tạo ra cơ hội chuyển trạng thái tốt tạo ra cơ hội tấn công, di chuyển không bóng tạo ra khoảng trống tạo ra cơ hội, và cơ hội cuối cùng trở thành bàn thắng. Điều đáng giá nhất không phải là tỷ số 3-0. Nếu chỉ nói rằng Việt Nam thắng Indonesia 3-0, câu chuyện sẽ kết thúc rất nhanh. Nhưng nếu đặt câu hỏi, vì sao Việt Nam có thể thắng với cách biệt như vậy? Chúng ta sẽ nhìn thấy một câu chuyện khác. Đó là câu chuyện về sự trưởng thành trong tư duy chiến thuật. Từ phòng ngự bị động sang kiểm soát không gian, từ tranh chấp bóng sang điều khiển hướng phát triển của đối thủ, từ tấn công dựa vào cảm hứng sang tạo khoảng trống bằng di chuyển, và từ phản công theo bản năng sang chuyển đổi trạng thái có chủ đích. Đây mới là giá trị lớn nhất của chiến thắng. Không phải chỉ vì Việt Nam ghi được 3 bàn, mà bởi cách đội bóng tạo ra điều kiện để những bàn thắng ấy xuất hiện. Và nếu tư duy này tiếp tục được phát triển, nó có thể trở thành nền móng cho những thử thách lớn hơn. Bởi Indonesia không phải điểm cuối, đó chỉ là một bài kiểm tra. Phía trước vẫn còn những đối thủ mạnh hơn, những trận đấu có tốc độ cao hơn, những hệ thống chiến thuật phức tạp hơn, và những khoảnh khắc mà một sai lầm nhỏ có thể phải trả giá rất đắt. Nhưng câu hỏi lớn nhất vẫn còn đó. Liệu đội tuyển Việt Nam có thể duy trì cách chơi này một cách ổn định? Đó mới là bài kiểm tra thực sự. Bởi một trận đấu xuất sắc có thể đến từ phong độ, 2 trận đấu xuất sắc có thể đến từ sự hưng phấn, nhưng để biến nó thành bản sắc, cần thời gian, cần đào tạo, cần sự đồng bộ, và cần một thế hệ cầu thủ hiểu rằng bóng đá không chỉ được chơi bằng đôi chân, nó được chơi bằng khả năng đọc không gian, đọc đối thủ, đọc đồng đội và đọc chính khoảnh khắc của trận đấu. Vậy nên, chiến thắng 3-0 trước Indonesia có thể được xem như một dấu hiệu. Một dấu hiệu cho thấy đội tuyển Việt Nam đang bắt đầu hiểu rõ hơn cách thắng một trận đấu bằng hệ thống thay vì chỉ bằng khoảnh khắc. Nhưng để biết chiến thắng ấy có thực sự là bước ngoặt hay không, chúng ta cần nhìn rộng hơn, nhìn vào lịch sử, nhìn vào những con số, nhìn vào cách các đội tuyển hàng đầu thế giới sử dụng chuyển đổi trạng thái. Và quan trọng nhất, nhìn vào câu hỏi, đội tuyển Việt Nam đang đứng ở đâu trên hành trình tiến tới một nền bóng đá hiện đại? Đó sẽ là nội dung của phần bú, nơi chúng ta sẽ ghép toàn bộ 5 chìa khóa thành một bức tranh hoàn chỉnh và tìm ra điều mà chiến thắng 3-0 thực sự có thể để lại cho tương lai của đội tuyển Việt Nam. Không phải đích đến, mà là một lời tuyên bố. 3 bàn thắng, một chiến thắng cách biệt, một trận đấu khiến người hâm mộ Việt Nam có quyền tự hào. Nhưng nếu chỉ dừng lại ở tỷ số 3-0, chúng ta sẽ bỏ lỡ điều quan trọng nhất. Bởi giá trị thực sự của một chiến thắng không nằm hoàn toàn trên bảng điện tử. Nó nằm ở câu hỏi, đội bóng đã thắng bằng cách nào? Và quan trọng hơn, sau chiến thắng ấy, đội bóng có trở nên tốt hơn hay không? Trước Indonesia, điều đáng chú ý không đơn thuần là Việt Nam ghi được 3 bàn. Điều đáng chú ý là đội tuyển cho thấy nhiều dấu hiệu của một cách chơi trưởng thành hơn, kỷ luật hơn khi phòng ngự, có tổ chức hơn khi pressing. Thông minh hơn trong di chuyển không bóng, kiên nhẫn hơn khi tấn công và quyết đoán hơn trong những khoảnh khắc chuyển đổi. Đó không còn là câu chuyện của một cá nhân, đó là câu chuyện của một hệ thống. 5 chìa khóa, một tư duy. Hãy ghép lại toàn bộ trận đấu.
Chìa khóa đầu tiên, cự ly đội hình. Việt Nam không cho phép khoảng cách giữa các tuyến bị kéo giãn quá dễ dàng. Khi đối thủ tiến lên, cả hệ thống cùng dịch chuyển. Khi một khu vực bị tấn công, khu vực bên cạnh lập tức phải hỗ trợ. Đây là nền móng của phòng ngự hiện đại. Chìa khóa thứ hai, pressing theo khu vực. Không phải cứ thấy bóng là lao lên. Cầu thủ phải hiểu khi nào nên áp sát, khi nào nên giữ vị trí và khi nào phải khóa đường chuyền thay vì tranh bóng trực tiếp. Một hệ thống pressing tốt không biến trận đấu thành cuộc chạy đua thể lực. Nó biến trận đấu thành cuộc đấu về trí tuệ. Chìa khóa thứ ba, di chuyển không bóng. Đây là thứ thường bị bỏ qua khi người ta xem bóng đá. Khán giả nhìn người có bóng, nhưng huấn luyện viên nhìn cả 9 hoặc 10 cầu thủ còn lại. Ai kéo người, ai mở khoảng trống, ai giữ chiều rộng, ai tiến vào half space, ai chạy phía sau hàng thủ và ai đứng lại, chỉ để một đồng đội khác có thể di chuyển. Đó chính là bóng đá của những chi tiết nhỏ. Chìa khóa thứ tư, sự hy sinh vì cấu trúc. Không phải cầu thủ nào cũng phải trở thành ngôi sao trong mọi pha bóng. Một đội bóng lớn cần những cầu thủ hiểu rằng có lúc mình phải là người tạo ra khoảnh khắc, nhưng cũng có lúc mình phải tạo điều kiện để người khác tạo ra khoảnh khắc. Đây là sự khác biệt giữa bóng đá cá nhân và bóng đá tập thể. Và cuối cùng, chìa khóa thứ năm, chuyển đổi trạng thái. Ngay khi giành được bóng, phải biết nhìn về phía trước. Ngay khi mất bóng, phải biết lập tức tổ chức lại. Không có khoảng thời gian để đứng yên, không có thời gian để tiếc nuối. Bóng đá hiện đại vận hành bằng những chuyển đổi liên tục, và đội nào phản ứng nhanh hơn thường sẽ là đội có quyền quyết định trận đấu. Nhưng đây mới là bài kiểm tra đầu tiên. Một chiến thắng 3-0 có thể tạo ra niềm tin, nhưng nó không tự động tạo ra đẳng cấp. Đẳng cấp phải được chứng minh nhiều lần. Đây là điểm mà đội tuyển Việt Nam cần đặc biệt tỉnh táo, không thể biến một chiến thắng thuyết phục thành lý do để chủ quan. Ngược lại, phải biến nó thành dữ liệu, biến nó thành kinh nghiệm, biến nó thành chuẩn mực mới. Hãy tưởng tượng rằng trận đấu với Indonesia là một bài kiểm tra. Việt Nam đã tìm được đáp án, nhưng bài kiểm tra tiếp theo sẽ khó hơn. Đối thủ sẽ nghiên cứu, họ sẽ tìm cách phá pressing, tìm khoảng trống phía sau tuyến tiền vệ, kéo giãn đội hình Việt Nam và buộc các cầu thủ phải đưa ra quyết định trong thời gian ngắn hơn. Đó là lúc bản lĩnh thật sự được kiểm chứng. Một hệ thống chiến thuật tốt không phải là hệ thống không bao giờ bị phá vỡ, không có hệ thống nào hoàn hảo. Một hệ thống tốt là hệ thống biết cách phản ứng khi đối thủ tìm ra điểm yếu của nó. Đó mới là bước tiếp theo mà đội tuyển Việt Nam cần hướng tới. Từ chiến thắng đến bản sách, có một câu hỏi rất quan trọng. Khi nhìn vào đội tuyển Việt Nam trong những trận đấu lớn, chúng ta muốn thấy điều gì? Một đội bóng thắng nhờ một khoảnh khắc cá nhân? Hay một đội bóng mà chỉ cần nhìn vài phút đầu tiên, người xem đã có thể nhận ra bản sắc? Một đội bóng biết khi nào pressing, biết khi nào lùi xuống, biết khi nào tăng tốc, biết khi nào kiểm soát, biết khi nào phải mạo hiểm, và biết khi nào phải kiên nhẫn. Nếu Việt Nam có thể duy trì những nguyên tắc đó qua nhiều trận đấu, khi ấy chúng ta mới có thể nói về một sự thay đổi thực sự. Bởi bản sắc không được tạo ra trong một trận đấu. Bản sắc được tạo ra từ sự lặp lại đúng những nguyên tắc, lặp lại đúng cường độ, lặp lại đúng tư duy, cho đến khi cầu thủ không còn phải suy nghĩ quá nhiều, mà phản ứng gần như tự nhiên. Đó chính là lúc hệ thống chiến thuật trở thành thói quen thi đấu. Điều đáng mừng nhất, tư duy đang thay đổi. Có thể nói, một trong những tín hiệu tích cực nhất không nằm ở 3 bàn thắng, nó nằm ở cách cầu thủ xử lý những tình huống trước và sau bàn thắng. Khi không có bóng, không hoảng loạn. Khi có bóng, không vội vàng. Khi có khoảng trống, biết khai thác. Khi đối thủ lùi sâu, biết kiên nhẫn. Khi đối thủ dâng cao, biết chuyển trạng thái. Đó là những dấu hiệu của một đội bóng đang bắt đầu hiểu trận đấu theo một cách khác. Và đây là điều bóng đá Việt Nam cần tiếp tục theo đuổi. Không phải chỉ đào tạo những cầu thủ có kỹ thuật tốt, mà đào tạo những cầu thủ có tư duy chiến thuật tốt. Không chỉ dạy cách chuyền bóng, mà phải dạy chuyền cho ai, chuyền ở thời điểm nào, chuyền vào không gian nào, và sau khi chuyền, phải di chuyển ở đâu. Đó là những câu hỏi làm nên cầu thủ hiện đại. Nhìn lại 3-0 và nhìn về phía trước. Một trận thắng 3-0 trước Indonesia chắc chắn mang lại cảm xúc, nhưng cảm xúc rồi sẽ qua. Bảng tỷ số rồi sẽ được lưu vào lịch sử. Điều còn lại là những bài học.
Nếu đội tuyển Việt Nam tiếp tục phát triển khả năng kiểm soát không gian, nếu khả năng pressing ngày càng đồng bộ, nếu di chuyển không bóng trở thành một phần tự nhiên trong cách chơi, nếu chuyển đổi trạng thái được thực hiện nhanh và chính xác hơn, thì chiến thắng này có thể trở thành một viên gạch trong một công trình lớn hơn. Một công trình có tên bản sắc bóng đá Việt Nam hiện đại, không chỉ chơi đẹp, không chỉ chơi nhiệt huyết, không chỉ dựa vào tinh thần, mà phải có tổ chức, có kỷ luật, có tư duy và có khả năng thích nghi. Bởi ở cấp độ cao hơn, tinh thần có thể giúp bạn chiến đấu, kỹ thuật có thể giúp bạn tạo ra khoảnh khắc, nhưng chiến thuật giúp bạn lặp lại thành công, và đó chính là điều quyết định một đội bóng có thể tiến xa đến đâu. Lời kết. Trận đấu có thể kết thúc, nhưng hành trình thì chưa 90 phút đã kết thúc. Indonesia đã bị đánh bại, 3 bàn thắng đã được ghi. Nhưng với đội tuyển Việt Nam, đây không nên là điểm kết thúc, nó phải là điểm bắt đầu của một câu hỏi lớn hơn. Chúng ta có thể duy trì cách chơi này trước những đối thủ mạnh hơn hay không? Chúng ta có thể giữ được cự ly đội hình khi bị gây sức ép liên tục, có thể pressing chính xác khi thể lực suy giảm, có thể kiên nhẫn khi đối thủ phòng ngự thấp, có thể chuyển trạng thái đủ nhanh khi chỉ có một cơ hội duy nhất, và quan trọng nhất, có thể biến tư duy này thành bản sắc lâu dài hay không? Đó mới là thử thách thật sự. Bởi bóng đá không trao phần thưởng cho một trận đấu, bóng đá trao phần thưởng cho sự tiến bộ được duy trì qua thời gian. Và nếu đội tuyển Việt Nam tiếp tục đi theo con đường này, chiến thắng 3-0 trước Indonesia có thể được nhớ đến không chỉ vì 3 bàn thắng, mà vì nó cho thấy một điều. Việt Nam đang học cách thắng bằng tư duy. Nếu bạn cũng tin rằng đội tuyển Việt Nam đang bước vào một giai đoạn mới, hãy để lại bình luận. Theo bạn, chìa khóa quan trọng nhất trong 5 yếu tố hôm nay là gì? Kỷ luật phòng ngự, pressing, di chuyển không bóng, sự hy sinh vì tập thể, hay khả năng chuyển đổi trạng thái? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn bên dưới. Nếu bạn muốn tiếp tục đồng hành cùng Skyview Football trong hành trình phân tích những thay đổi chiến thuật của đội tuyển Việt Nam, đừng quên nhấn like, đăng ký Skyview Football và bật chuông thông báo. Bởi những trận đấu lớn tiếp theo sẽ không chỉ được quyết định bởi đôi chân, mà còn bởi khả năng đọc trận đấu, và chúng ta sẽ cùng nhau giải mã điều đó. Trong những video tiếp theo, Skyview Football nhìn bóng đá từ bên trong trận đấu.